5.000 đến 100. Nhiều sức khỏe, sang năm hoàn thành nhiệm vụ, nhiều may mắn.
chuyển khoản cho mọi người. Này tôi lớn hơn 7 Cái tiền lì xì Bốc lì xì may mắn. May mắn thì bốc vẫn bốc đây còn gì. Chuyển khoản x10. Hay nó cho nó in cái mã vào đúng không? Cái gì? Em in mã vào đấy đúng không? In mã QR vào đấy đúng không? Hai người chơi nhau có Không, cái em tờ tiền đây đi. Nghèo chứ nó mà vẽ ra được cái mã thì có Cô Thái vẫn đang miệt mài ăn uống này. Ôi ôi, tôi zoom lại cho nó còn nó ghi cái thứ gì vào đây. Không zoom. Kiểu là của em có các mệnh giá trải dài từ 5.000 đến 100. Ôi, Không chịu được á. tiếp tục. Em không áp đến mức như thế. Của em cao nhất là 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 là 130, 100. 200.000 123.456 đồng. Ok. Sao là bét nhất là cái gì? Vẽ nhất là gì? Biết nhất là quên mẹ. Thôi bỏ qua con này đi. Đừng. Mệt mỏi. Bao nhiêu? Mình có các mệnh giá trải dài. Em Cho chị xem hộ em Tú Quỳnh nha, cao nhất 50, thấp nhất 10.000 nha. nha. Cao nhất Em 50. 50 với 10 chỉ có một thôi. Nhưng mình chỉ Của có em tầm nhá. 5.000 thôi. Giữa. Của em thấp nhất là 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Cao nhất là 23.000. đúng rồi, cao nhất là 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Sáng tạo, sáng tạo. Nghèo đúng là chậm Cái tiền. đồ không có tiền là thế đó. Rồi, tiếp. Đây xứng đáng là em mình. Nào. 230.000 nữa. Rồi chưa? Xong chưa? Thấp nhất là 120.000 nữa. Ôi, mày phải cho làm bốc chứ. Thế còn em Kiểu thế. to nhất rồi. Sao đấy? Đây là Em bảo cái đấy to nhất rồi mà. cái này bao nhiêu vậy? Thế còn em 20.000. Thế còn em Mày 50 người ta đấm nhau. những cái tờ này là bao nhiêu? Thấy hoang mang nhở? Đây cái đầu tiên đi. Thôi mình cũng lọc. Rồi, Tốt. Rồi đi. để vậy. Rồi. Quay đi chị ơi, em công ty năm nay là em đã hèn nhất công ty em rồi. Ra sao? Quỳnh với tôi. Đi. Rồi. Tại sao vậy? Hèn nhất. Tại sao vậy? Đến giúp. Đây, từ đây. Đừng có các mệnh giá à. Không biết ai sẽ là người. Một chai thôi. Em không phải 2 chai đi. Đây. Nhiều anh. Đây bạn.